huyệt tam tiêu du BL22. Vị trí: huyệt tam tiêu du BL22 nằm ngang mức bờ dưới mỏm gai L1, tương ứng vùng khe L1, L2 trên đường nửa bả, tuyến tham chiếu 1,5 thốn tính từ đường giữa lưng. Cách lấy huyệt: xác định vị trí L1. Cách 1. Qua mỏm gai C7. Mỏm gai C7 thường nhô cao nhất, dễ sở thấy. Khi cử động cổ, C7 vẫn di động nhưng kém rõ hơn C6 trở lên. Các mỏm gai đốt sống ngực phía dưới hầu như không di động. Mấu gai của L1 là mấu gai thứ 13 bên dưới C7. Cách 2. Qua bả vai. Người bệnh đứng hoặc ngồi thẳng, hai tay buông thõng tự nhiên. Mép trên của góc trong xương bả vai tương ứng mỏm gai T2. L1 nằm dưới T2, 11 đốt sống. Góc dưới xương bả vai tương ứng mỏm gai T7. L1 nằm dưới T7, 6 đốt sống. Cách 3. Qua xương sườn 12. Xác định vị trí khớp của xương sườn dưới cùng, xương sườn số 12, xác định T12. L1 nằm ngay dưới T12. Cách 4. Qua đường Triphie. Qua hai điểm cao nhất của mào chậu, xác định đường Triphie đi qua mấu gai L4. L1 là đốt thứ 3 phía trên L4. Xác định đường bả, đường nửa bả. Quy ước, khoảng cách từ đường giữa lưng, đốc mạch đến bờ trong xương bả vai là 3 thốn. Đường bả chạy song song với đường giữa lưng, đi qua bờ trong xương bả vai, cách đường giữa lưng 3 thốn. Đường nửa bả cũng chạy song song với đường giữa lưng, nằm ở nửa khoảng cách này, tương ứng 1,5 thốn tính từ đường giữa lưng. Xác định huyệt: từ khe L1, L2, bờ dưới mỏm gai L1, xác định đường ngang tham chiếu. Điểm giao với đường nửa bả là vị trí huyệt tam tiêu du BL22. Neo điểm cùng mức với khe L1, L2, trên đốc mạch, huyệt huyền khu GV5. Trên đường nửa bả, tam tiêu du BL22. Trên đường bả, hoang môn BL51. Cùng trên đường nửa bả với tam tiêu du BL22. Vị du BL21 cao hơn một khe T12L1. Thận du BL23 thấp hơn một khe L2L3. Tác dụng và chức năng chính: điều hòa tam tiêu, cân bằng hoạt động của thượng, trung, hạ tiêu, phối hợp chức năng các tạng phủ toàn thân. Thông điều thủy đạo, lợi niệu, điều hòa chuyển hóa thủy dịch, tăng bài tiết nước tiểu, giảm ứ trệ dịch trong cơ thể. Trừ thấp, hóa thấp trệ, loại bỏ thấp tích tụ, cải thiện cảm giác nặng người, đầy trệ, chướng bụng. Kiện tỳ vị, trợ vận hóa, tăng cường tiêu hóa, hấp thu, giảm tiêu chảy và ăn kém do thấp trệ trung tiêu. Hòa trung, điều khí cơ, điều hòa khí cơ giữa các tạng phủ,
cải thiện các rối loạn chức năng mang tính toàn thân. Lợi hạ tiêu, thông tiểu tiện, cải thiện bí tiểu, tiểu khó, tiểu ít và các rối loạn điều tiết nước ở hạ tiêu.